Làm thế nào để chúng ta bán được nhiều hàng hơn, làm thế nào để giúp chúng ta bán được nhiều sản phẩm hơn, làm thế nào để tăng được doanh số hơn, và điều đặc biệt làm thế nào để chúng ta dùng sản phẩm dịch vụ của mình hỗ trợ được cho nhiều khách hàng hơn, thì trong video này sẽ trả lời giúp cho anh chị có thêm kiến thức để giải quyết cái nội dung đó. Chào mừng bạn quay trở lại với channel của Phạm Thành Biên. Và ở trong các chuỗi video lần trước chúng ta đã nghiên cứu đến tập số 4, làm thế nào để đột phá được doanh số. Và trong chủ đề video ngày hôm nay thì tôi xin chia sẻ với quý anh chị một nội dung liên quan đến bán hàng. Để có chút đột phá được doanh số thì cái khâu mà chúng ta thực hiện tiếp xúc với khách hàng, khâu bán hàng là một khâu hết sức là quan trọng. Làm thế nào để tăng được cái tỷ lệ chuyển đổi từ khách hàng tiềm năng trở thành khách hàng, thì cái hoạt động sale là hoạt động then chốt quyết định được cái điều đó. Như chúng ta được biết thì đại đa phần mọi người thường sợ bán hàng. Và theo thống kê của Tổng cục Thống kê Việt Nam cho đến ngày hôm nay được biết rằng là có đến hơn 61% số người dân Việt Nam sợ hoặc là có niềm tin tiêu cực về bán hàng. Chính vì vậy dẫn tới gần 70% có tỷ lệ dân số với cái doanh thu, với cái thu nhập hàng tháng dưới 5 triệu đồng. Hãy nhớ điều này, khi chúng ta mà không tham gia vào hoạt động bán hàng thì cái thu nhập của chúng ta khó mà có thể đột phá được. Để mà đột phá được cái thu nhập của chúng ta thì hãy tham gia vào quá trình bán hàng, tham gia vào quá trình kinh doanh. Làm thế nào để chúng ta bán được nhiều hàng hơn, làm thế nào để giúp chúng ta bán được nhiều sản phẩm hơn, làm thế nào để tăng được doanh số hơn, và điều đặc biệt làm thế nào để chúng ta dùng sản phẩm dịch vụ của mình hỗ trợ được cho nhiều khách hàng hơn, thì trong video này sẽ trả lời giúp cho anh chị có thêm kiến thức để giải quyết cái nội dung đó. Chúng ta được biết rằng là như thế này, giữa người bán và người mua là hai phe, tạm được coi là hai phe đi. Với người bán thì có nỗi sợ gì diễn ra ở trong đầu họ, và với người mua thì có nỗi sợ gì diễn ra trong đầu họ. Hãy cùng lắng nghe nhé. Đối với người bán thì chúng ta cùng quan sát này. Với người bán thì cái nỗi sợ lớn nhất là nỗi sợ là sợ thất bại. Đấy, sợ người ta đánh giá, và sợ là cái thể diện của mình. Đấy, có rất nhiều người kỳ thị với một câu nói là không hiểu nó học hành gì, học hành làm gì, và cuối cùng nó cũng chỉ là thằng đi bán hàng. Đấy là một cái niềm tin rất là tiêu cực, niềm tin chưa được đúng. Đấy, thế vậy là đối với phía người bán thì có nỗi sợ về vị trí bản thân, nỗi sợ về người khác đánh giá, nỗi sợ đặc biệt là có một cái nỗi sợ là đó là gì? Sợ không thành công. Đấy, thì mấy cái nỗi sợ đấy kiến tạo. Và ở trong đầu chúng ta này, bất kỳ con người nào thì nó đều có ba cái nỗi sợ. Ba cái nỗi sợ này nó phát sinh ra thành những cái nỗi sợ khác, mà nhờ ba cái nỗi sợ này giúp cho con người tiến hóa hơn. Nào, chúng ta cùng nghiên cứu nhá. Nỗi sợ đầu tiên là đối với bất kỳ ai đều sợ độ cao. Đấy, nếu như bạn đứng ở trên một cái tòa nhà cao hoặc là đứng trên một núi cao nhìn xuống thì nhìn rất là sợ. Và cái nỗi sợ thứ hai đó là sợ gặp người lạ. Đấy, và nỗi sợ thứ ba thì mới là sợ chết. Thế vậy là cái nỗi sợ gặp người lạ là đứng ở vị trí thứ hai trong cái tâm trí, trong tâm thức của bất kỳ ai. Thế vậy là giữa người mua và người bán gặp nhau là hai người xa lạ hoàn toàn. Thế vậy làm thế nào để giữa người mua và người bán có thể tiến lại gần nhau, bắt tay được với nhau, thì lúc đấy thương vụ bán hàng nó mới diễn ra. Còn không, người mua chạy xa người mua, người bán chạy xa người bán thì không có điều gì diễn ra cả. Và từ ba cái nỗi sợ đấy, và nó lại diễn ra một cái nỗi sợ nữa ở trong người bán hàng, đó là gì? Là sợ người khác đánh giá này, niềm tin chưa đúng về bán hàng này, và sợ gặp người lạ này, và nữa là gì? Là cái vị thế, coi là cái tôi của bản thân. Được chưa ạ? Và còn cái nỗi sợ của người mua là gì ạ? Nỗi sợ của người mua là gì? Đầu tiên là sợ bị lừa. Đấy, gặp một người lạ thì đương nhiên là cũng có một vài cái nỗi sợ chung giống như người bán là sợ gặp người lạ rồi. Và cái thứ hai là gì? Là sợ bị lừa. Bởi vì là gì? Đứng trước một cái sản phẩm dịch vụ đấy, không biết là cái sản phẩm dịch vụ đấy nó có tốt không, hay là mình dễ bị lừa. Cái nội dung, cái nỗi sợ tiếp theo của người mua đó là gì? Là sợ bị mất mát. Thế vậy là nếu như tôi bỏ tiền ra tôi mua cái này thì tôi sợ rằng là gì? Tôi mất cơ hội để tôi mua cái khác. Đấy, gọi là sợ gặp người lạ rồi. Đối với người mua thì sợ gặp người lạ rồi. Và thứ hai là sợ bị lừa rồi. Và cái thứ ba là nỗi sợ mất mát.
Thế vậy là mỗi một bên đều có những cái nỗi sợ khác nhau và làm ngăn cản hai bên tiến lại gần nhau. Thế vậy là ở trong các nội dung video tiếp theo thì tôi sẽ chia sẻ cho các anh chị các kỹ thuật, các kiến thức liên quan làm thế nào để cho hai bên giữa người bán và người mua có các cái quá trình trao đổi như thế nào đấy, để người mua hiểu người bán và người bán hiểu hơn người mua, thì hai bên tiếp cận lại được gần với nhau thì quá trình trao đổi hàng hóa mới diễn ra. Người mua thì mua được sản phẩm tốt, dịch vụ tốt, còn người bán sau khi bán được sản phẩm dịch vụ tốt của mình rồi thì tiền của người mua mới chuyển qua người bán. Lúc này thì cái quá trình trao đổi diễn ra nó mới thành công, thì nó mới tạo ra sự thặng dư và mới tạo ra sự phát triển. Và Phạm Thành Biên rất vui được chia sẻ cái chủ đề này cho quý anh chị đang theo dõi kênh của Phạm Thành Biên. Bằng cách nào đó thì có thể giúp cho mọi người có thêm kiến thức liên quan đến kinh doanh, các kiến thức liên quan đến khởi nghiệp, và đặc biệt thông qua những cái chuỗi video này có thể giúp đỡ được cho anh chị có cái cuộc sống tốt đẹp hơn. Bản chất bán hàng là mối quan hệ giữa con người với con người. Thế vậy là để mà bán được một cái thương vụ bán hàng được thành công diễn ra thì người bán và cả người mua đều phải là những người rất là am hiểu. Đặc biệt là chúng ta là người bán. Là người bán thì chúng ta phải hiểu các cái kỹ thuật, các cái quy trình tâm lý diễn ra trong một con người như thế nào, và mình phải làm chủ được các kỹ thuật đấy, thì lúc đó chúng ta mới là người dẫn dắt được cuộc chơi. Phạm Thành Biên rất vui được chia sẻ cái chủ đề này tới tất cả anh chị em. Xin chào và hẹn gặp lại ở các cái video tiếp theo. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe những cái chia sẻ từ Phạm Thành Biên. Hãy bấm nút phía dưới, bấm ngay vào nút phía dưới đăng ký kênh của Phạm Thành Biên. Sau đó bấm vào nút hình quả chuông. Vâng, bấm vào nút hình quả chuông để nhận được những cái video mới nhất. Phạm Thành Biên xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.